Welcome to Google Sheets. Xin chào các bạn đến với Google Sheets. Hôm nay chúng ta sẽ tìm hiểu về chủ đề lọc dữ liệu của hàm query với content, math và line not. Thì trong cái video 024, 025 đến 026 tôi đã hướng dẫn các bạn phần 1, phần 2, phần 3 của hàm query. Thì hôm nay chúng ta tiếp tục tìm hiểu về hàm query. Thì đầu tiên chúng ta tìm hiểu về query với content và not content. Thì chúng ta thấy là cái content tức là tìm cái nội dung chứa ký tự đó. Ví dụ trong này chúng ta có thể Hà Nội, chúng ta muốn tìm chữ kho nào có chữ Hà thì chúng ta sẽ tìm ra là nó sẽ lọc ra những cái kho nào chứa chữ Hà, và nó không phân biệt chữ Hà này nằm trong giữa hay cuối hay đầu. Ví dụ ở đây chúng ta muốn tìm chữ Black thì nó sẽ tìm ra cái ký tự Black này, chữ Black này cho chúng ta. Thì ví dụ như ở đây tôi sẽ có cái query này, nó đã là ở đây tôi để not đi, để content. Chúng ta sẽ tìm hiểu trước. Ở đây chúng ta sẽ tìm hiểu đó là tức là cột A nó là chứa nội dung là cái chữ Y này, thì chúng ta sẽ thấy nó các dòng nó lọc ra, nó sẽ các dòng có chứa chữ Y nó sẽ lọc ra và không phân biệt là chữ Y nằm giữa hay nằm cuối hay nằm đầu. Ví dụ ở đây chúng ta tìm chữ T, chữ T ở trong này chúng ta thấy nó nằm giữa, thì ở đây tôi nhập vào nó chứa chữ T thì chúng ta sẽ thấy đó là chúng ta thấy sẽ nằm trong phía trong này nó chứa chữ T thì nó sẽ tìm, và nó không phân biệt là vị trí của chữ T này, ký tự chúng ta cần tìm nó nằm vị trí nào, thì đó là nội dung nó bất kỳ nó sẽ chứa là nó được tìm. Và nếu chúng ta tìm đây, chúng ta tìm not thì chúng ta sẽ nhập cái từ not vào trước cái cột cần tìm. Ở đây chúng ta sẽ nhập là not vào trước cái cột cần tìm thì nó sẽ loại bỏ là nó sẽ tìm là không, cái cột A này không có chứa chữ T, và như vậy nó sẽ lọc ra bất kỳ những cái dòng nào không có chứa chữ T trong cột A này. Thì đó là chúng ta đã tìm với content. Thì chúng ta tiếp theo chúng ta sẽ tìm với là math line. Thì bằng math line này nó sẽ tìm chính xác và nó giống như chúng ta đã tìm với toán tử bàn. Thì math line này nó giống như vậy, và cái chữ not này nó đưa vào thì nó tìm nó giống như content để của trước cho chúng ta tìm. Thì tôi sẽ nhập lại cho các bạn thấy cách tìm kiếm với math và line và not. Thì ở đây chúng ta có cái phòng vi có hàm query có điều đấu số phía trước, chúng ta nhập lại giống như nhau, và chúng ta ở đây chúng ta tìm tức là tìm cột A là line Hà Nội, và như vậy chúng ta sẽ tìm enter là nó sẽ tìm ra Hà Nội, và chúng ta thấy nó các dòng và nó sẽ tìm tới những dòng chữ nào chứa Hà Nội thôi. Nếu chúng ta tìm ở đây chúng ta thay line bằng math, chúng ta chú ý nó không phân biệt chữ hoa chữ thường đó, chúng ta thấy nó vẫn trả về đúng như kết quả là Hà Nội. Và chúng ta thay đây làm bằng dấu bàn thì nó sẽ vẫn về toán tử bàn thì nó vẫn tìm ra chính xác như vậy. Chúng ta chú ý như vậy. Còn bây giờ nếu chúng ta tìm là những kho nào là không phải Hà Nội thì chúng ta thêm chữ not vào phía trước của cái cột cần tìm, chúng ta thêm vào thì nó sẽ, ở đây là chúng ta cần phải thay nó là bằng line hoặc math thì chúng ta mới chính xác. Đó, chúng ta thấy line thì nó sẽ lọc ra những kho hàng nào không phải là Hà Nội thì nó sẽ lọc ra. Đó, chúng ta Huế, Đà Nẵng và Hồ Chí Minh là nó không phải, và chúng ta thay nó bằng math thì nó vẫn tìm là giống như nhau. Thì đó là cái tìm với lại math và line và not. Thì tiếp theo thì chúng ta sẽ tìm về cái hàm query với or. Thì chúng ta tìm hàm query với or là chúng ta tìm là trong cái video 026 chúng ta đã tìm hiểu về hàm query với or. Thì chúng ta thấy là để kết hợp trong này chúng ta tìm là coi như là ở đây nếu chúng ta tìm là math là với Đà Nẵng, tìm kho hàng nào Đà Nẵng thì chúng ta tìm math và kho hàng Đà Nẵng, thì chúng ta thấy là nó ra về kết quả là Đà Nẵng. Nhưng bây giờ chúng ta muốn tìm theo cái kho hàng nào Huế, thêm Huế nữa thì chúng ta hoặc là A là bằng Huế.
đó, chúng ta thể thấy nó là lập ra những kho hàng nào Huế và Đà Nẵng để chúng ta thấy như vậy. Và nếu chúng ta muốn tìm cái này thì chúng ta muốn tìm là nó thì nó sẽ tìm không phải nó không phải là đầu tiên là không phải Huế và Đà Nẵng, không phải Đà Nẵng, ở đây là chúng ta không phải Đà Nẵng. Nếu chúng ta muốn thêm không phải Huế nữa thì chúng ta phải thêm phía trước là không phải Huế, thì nó sẽ loại bỏ Huế và Đà Nẵng, thì nó chỉ lấy Hà Nội và Thành phố Hồ Chí Minh, là chúng ta thấy như vậy. Nhưng mà ở đây chúng ta thấy là nó dài, chúng ta thấy nó dài, phải lặp hai lần lại là mát. Như vậy chúng ta muốn loại bỏ đi thì chúng ta sẽ làm như thế nào? Ở đây chúng ta có chữ Huế, không tìm Huế, không tìm với Đà Nẵng, không phải Đà Nẵng, thì thêm để tìm kết hợp một cái điều kiện O nữa, chúng ta là dùng cái toán tử là chúng ta dấu xiệt, chúng ta thêm chữ Huế phía sau đó, chúng ta thấy nó sẽ trả về kết quả như vậy. Và chúng ta thêm bất cứ cái ở đây cũng được, chúng ta thêm Hồ Chí Minh đây, thì chúng ta thấy nó sẽ tìm là không phải Hồ Chí Minh và Đà Nẵng. Huế thì nó chỉ còn là một kho hàng là Hà Nội. Và đây chứ chúng ta tìm, nếu là tìm kho hàng là của Huế, Đà Nẵng và Thành phố Hồ Chí Minh thì nó sẽ loại bỏ Hà Nội. Đó, chúng ta như vậy. Thì chúng ta ở đây chúng ta chú ý là nó ngăn cách bằng dấu xiệt. Chúng ta chú ý ngăn cách bằng dấu xiệt đứng này. Đó, chúng ta chú ý là một. Thì ở đây chúng ta là tìm với như vậy, nhưng mà chúng ta chú ý là mát có thể tham chiếu dưới một ô. Thì để tham chiếu dưới một ô thì chúng ta sẽ làm như thế nào? Thì ở đây chúng ta sẽ thay cái toán tử này là bằng cái tự này. Ở đây ví dụ như ở đây chúng ta có là Thanh Huế thì chúng ta sẽ thấy nó lại lập với Huế, bỏ Huế, lấy Huế, đã tìm kiếm với Huế. Thì nếu chúng ta muốn tìm cách hợp dưới ô cell thì chúng ta sẽ làm như thế nào? Thì chúng ta phải dấu xiệt đơn và dấu xiệt đôi, dấu và cái ô x2 chúng ta và tiếp, và chúng ta nhớ đơn thì chúng ta enter, nó vẫn tương đương với nhau. Đó, chúng ta như vậy. Thì đây là chúng ta kết hợp của mát với là một cái O trong cái thông chiếu ô, mát O trong thông chiếu ô, thì chúng ta có thể nhập bất cứ cái nào trong cái này để chúng ta tìm kiếm. Ví dụ như ở đây chúng ta nhập hai cái đơn vị, tìm cái kho bán chúng ta muốn tìm kiếm Huế và Hà Nội thì chúng ta sẽ như vậy. Và chúng ta đây nếu chúng ta nhập tiếp một cái Đà Nẵng nữa thì chúng ta sẽ nó cho tìm với như Đà Nẵng. Chúng ta thấy như vậy. Thì đó là tham chiếu với tham chiếu ô, cái hợp mát O với tham chiếu ô. Nhưng bây giờ chúng ta sẽ tìm kiếm giống như content thì chúng ta sẽ làm như thế nào? Ở đây chúng ta phía trước chúng ta tìm kiếm ở đây với content thì chúng ta ở đây chúng ta thấy là chúng ta tìm content thì chúng ta phải nhập vào, nó sẽ tìm kiếm với là trước cái từ đó. Thì ở đây chúng ta sẽ tìm mát với cái giống như cái là content thì chúng ta sẽ sử dụng là cái dấu chấm, dấu xiệt. Thì ở đây chúng ta sẽ tìm mát với lại dấu chấm, dấu xiệt là chúng ta tìm về phía trước của cái từ chúng ta tìm kiếm. Ở đây là y, chúng ta tìm kiếm chứa từ y thì chúng ta thấy tìm kiếm với từ y, nó sẽ lọc ra những ô nào có từ y ở phía sau và có từ ở phía trước nó không quan tâm. Đó, chúng ta chú ý là nếu để chúng ta để phía trước là nó sẽ không quan tâm cái từ phía trước, và chúng ta để ở phía sau thì nó sẽ không quan tâm có từ phía sau, nó sẽ tìm, nhưng mà ở phía trước không có từ y nào chiếu phía trước, cho nên chúng ta phải có thể thêm vừa phía trước vừa phía sau, thì nó có thể thêm như vậy, nó sẽ tìm bất cứ nào ở phía trước và phía sau. Ở đây ví dụ như chúng ta nó không có tìm theo cái vị trí, ví dụ như chữ test này nó nằm vị trí này thì chúng ta có thể tìm bất cứ vị trí nào trong của cái từ đó nằm, thì chúng ta có thể thêm đây, ví dụ như đây là test thì nó sẽ tìm bất cứ cái dòng nào có chứa từ test trong này, trong cái cột E này. Thì để thâm chiếu ô thì chúng ta ở đây chúng ta nhập trực tiếp, nhưng mà nếu thâm chiếu ô thì chúng ta sẽ làm như thế nào? Thì chúng ta sẽ làm như sau. Chúng ta đầu tiên chúng ta sử dụng dấu nháy đơn, dấu nháy đôi và ở đây chúng ta dấu chấm, dấu xô, dấu nháy đôi, dấu chấm,
dấu sâu, dấu nháy đôi và ô này và dấu chấm, dấu sâu và dấu nháy đôi giấy nhau đơn. Chúng ta enter thì chúng ta có thể tìm vẫn giống như chúng ta nhập vào. Chúng ta ở đây là nó được cái là chúng ta khi chúng ta linh động tìm bất cứ cái câu nào chúng ta cần tìm. Ví dụ ở đây chúng ta chữ tìm chữ Venetian thì nó sẽ tìm ra. Thì đó, tôi đã hướng dẫn các bạn trong cách tìm kiếm của hàm query với content mát, like và not. Thì các bạn nếu các bạn muốn tải file về để tham khảo thì các bạn có thể vào link file, chúng ta quét mã QR code này và chúng ta tải file về. Thì một lần nữa xin cảm ơn các bạn đã theo dõi video này. Nếu các bạn có vấn đề gì thắc mắc, xin các bạn để lại bình luận comment ở trong video để chúng ta cùng trao đổi. Một lần nữa xin cảm ơn các bạn đã theo dõi video này. Các bạn nếu thấy hay xin các bạn like, subscribe và chia sẻ mọi người cùng theo dõi. Xin cảm ơn các bạn rất nhiều.